Trà ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi, cha già dấu còn nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng. Nhớ hồi tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh, và cha nằm ôm con sưởi ấm những cánh dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ. Cho nên người và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sách, sách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa, con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi, cha già dấu con nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng. Nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh, và cha nằm ôm con sưởi ấm những cánh dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ. Cho nên người và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sách, sách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa, con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi, cha già dấu yêu.
những lời của cha năm xưa, con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi, cha già dấu yêu. Những lời của cha năm xưa, con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi, cha già dấu mất cha, con bơ vơ biết đi về đâu. Con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con. Bỗng một ngày trong căn nhà trống vắng, bỗng một ngày cha tôi lìa căn nhà này. Cha đi vào lòng đất sâu, con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha. Con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi, đôi giọng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, giọt lệ ướt mi. Con ngồi nhìn lá rơi mùa thu, con chẳng còn những tiếng ru xưa, nay chỉ còn vành trắng khăn ta. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời
đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kém mồ côi. Kính thưa cơ quan, đơn vị, các doanh nghiệp, bà con cô bác, gia quyến, bạn bè, thân thuộc và xa. Ông Nguyễn Ngọc Sơn do căn bệnh hiểm nghèo đã được gia đình cùng các y bác sĩ bệnh viện đa khoa Từ Dũ tận tình chăm sóc chữa trị, nhưng ông không qua khỏi. Ông đã chút hơi thở cuối cùng vào lúc 19 giờ 28 phút ngày 15 tháng 9 năm 2021 âm lịch Tân Sửu, hưởng thọ 73 tuổi. Ông ra đi bỏ lại mẹ già, người vợ hiền yêu quý, các em, các con, các cháu yêu thương. Đây là một tổn thất rất lớn đối với gia đình, họ hàng, thân tộc. Chiều nay vào lúc 16 giờ ngày 19 tháng 9 năm 2021 âm lịch năm Tân Sửu, gia đình cùng Hội đồng Hương Hải Hưng tại Bạc Liêu tổ chức lễ truy điệu cho ông để đúng 7 giờ sáng ngày mai 20 tháng 9 năm 2021 âm lịch năm Tân Sửu tiễn ông về nơi an nghỉ cuối cùng tại phần đất của gia đình tại ấp Thàng Lạc, xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu. Trước linh cứu của ông Nguyễn Ngọc Sơn, chúng ta có một phút mặc niệm bắt đầu. Ông Sơn ơi, sao ông nằm đó không cười, không nói? Những người thân đang đứng bên ông, người mẹ già tần tảo hiền lành đang còn đó, sao ông đi được? Trên 100 tuổi vẫn còn ao ước được sống lâu vui vẻ với cháu con. Còn ông bao khó khăn vất vả không còn. Những năm xưa vợ chồng bồng bế các con từ Hải Dương vào Bạc Liêu sinh sống, dù thiếu thốn khó khăn trăm bề vẫn quyết chí một lòng xây dựng lên thương hiệu chả lụa Sơn Hà có tiếng tại Bạc Liêu và các tỉnh gần xa. Đúng là thuận vợ thuận chồng biển đông tất cả. Ông Sơn ơi, rất nhiều người bạn và bà con cô bác họ hàng cảm ơn ông những việc đã làm, đến thăm hỏi giúp đỡ mọi người trong lúc ốm đau bệnh hoạn. Ông là người tử tế gây được tiếng vang. Hôm nay bà con từ Bắc tới Nam và còn nghe ông mất mà thương xót vô vàn. Còn nhiều anh chị em các cháu ở xa không về tiếng được vì con Covid cách ngăn. Ông Sơn ơi, ngay còn nhỏ, ông đã tranh thủ thời gian nhiều lần về thăm quê cha đất tổ, đóng góp công đức xây nhà thờ họ. Ở Bạc Liêu, cuộc sống gia đình ông hiện có tương đối đủ đầy, gia tài không nhỏ, các con ông lo mỗi đứa một nhà. Nhưng sao ông phải bỏ ra đi để lại đau thương, tan tóc chia ly với gia đình, bạn bè yêu quý? Ai cũng buồn ngày tiễn ông đi để lại tiếc thương cho bạn đời tri kỷ, để cháu con dòng lệ tuyên rơi.
Kính biệt ông chân dung một con người 73 mùa xuân để lại cho đời một tình thương yêu và tiếp nối. Xin vĩnh biệt ông. Một lần nữa, thưa ủy quyền của gia đình, thay mặt ban tang lễ, tôi xin chân thành cảm ơn các cơ quan đơn vị, các doanh nghiệp, bạn bè xa gần đã tranh thủ thời gian đến chia buồn. Những người ở xa không đến được cũng đã gửi tiền và vòng hoa đến chia buồn và phúng điếu. Trong lúc tăng gia bối rối, không tránh sao những sơ sót, xin được lượng tình tha thứ. Một lần nữa, kính mời bà con cô bác, các anh chị cùng toàn thể bạn bè của ông Nguyễn Ngọc Sơn bớt chút thời gian, đúng 7 giờ sáng ngày mai 20 tháng 9 năm 2021 âm lịch, đến đây để tiễn đưa ông Nguyễn Ngọc Sơn về nơi an nghỉ cuối cùng. Xin chân thành cảm ơn. Lễ truy điệu xin kết thúc tại đây. Xin cảm ơn.
Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con, nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi. Núi Thái Sơn ngả bóng cuối trời, con ở lại với nỗi đơn côi gọi thầm tên cha. Cha ơi, cha ơi, con cứ ngỡ rằng núi đá kia muôn đời đứng vững. Con cứ ngỡ rằng rồi mai đây được báo hiếu công ơn, nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi. Núi Thái Sơn chìm giữa biên đời, có sông Lệ thấm xuống đại dương. Cha ơi, con nhớ cha, con nhớ cha nhiều lắm. Con là sóng chảy xiết reo ca, cha là núi đứng lại và nhớ. Dõi theo con với cả khối tình nồng, như dòng Lệ thấm xuống đại dương. Cha ơi, con khóc cha, cha ơi con nhớ cha, con nhớ cha nhiều lắm. Con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con, nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi. Núi Thái Sơn ngả bóng cuối trời, con ở lại với nỗi đơn côi gọi thầm tên cha. Cha ơi, cha ơi, con cứ ngỡ rằng núi đá kia muôn đời đứng vững. Con cứ ngỡ rằng rồi mai đây được báo hiếu công ơn, nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi. Núi Thái Sơn chìm giữa biên đời, có dòng Lệ thấm xuống đại dương. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng Lệ thấm xuống hồn. Thank you.
nào ngờ đâu cầm lưu quận tánh
ông Nguyễn Ngọc Sơn, đức vị thần hồn, con sanh ký sử điện hướng thọ thất lập, tam đến phản ứng tân số liền, cố ngoạn thập lục nhật kiếp thời, lai nhập minh tâm, lai nhập minh tâm, giảng sanh siêu a độ huệ. Thank you.
tàn chủ thọ thuốc tán chú kiên thiền lễ tạ giống linh tâm tứ
nên tự biệt. Thế cho nên số phận của mọi người nào ai biết trước được. Vì thế cho nên phần số của chú Nguyễn Ngọc Sơn, tuổi thất tập tam thế của chú chưa được ước muốn của anh chị em, các con cháu và vợ hiền của mình, nên chú đã gửi hạt quy tiên đi cùng với tổ tiên đoàn tụ. Nhưng thế rồi trong lát tới đây, chúng ta sẽ gặp người tiễn đưa linh cữu của chú về đến nơi yên nghỉ cuối cùng. Tôi xin thay mặt cho tập thể anh em đội mai táng Bạc Liêu, do doanh nghiệp tư nhân Trại Hồn Việt Hưng lãnh đạo, đến trước để chia buồn cùng với gia đình sau một trách nhiệm đóng một vai trò là bắt cướp hổ đầu sơn, đến để cướp những hầm vàng kho bạc. Nhưng khi đại ca trước và đã đột nhập vào nơi gia đội thì hầm vàng kho bạc chẳng thấy nơi đâu, chỉ thấy một cụ quan tài của kẻ khóc người than, thật đau thương áo đạo. Đại ca đành gục đầu vội vã bước ra và nói các đệ tử rằng: này các em ơi, đại ca đã đột nhập vào nơi gia đội nhưng hầm vàng kho bạc chẳng thấy nơi đâu, thì chúng ta đã đến nơi đây rồi làm cho trọn việc nghĩa khi sắp thánh hiền để dạy. Đại ca chúc mừng đưa đệ em vào đột nhập gia chung và linh cữu của chú Sơn về đến nơi yên nghỉ cuối cùng. Thank you.
Thank you.
rồi chút lát nữa thôi sẽ đưa ba ra phần mộ, cũng có trong có kể có nhà để tiễn đưa. Sao các con buồn bã như một cơn mưa khi gió bắt lạnh lùng quấn kêu bà đã ra đi bỏ lại các con rồi.
bao con gặp lại từng ba. Anh chị ơi, anh chị ơi, con đây là dân tan cắn chân bàn thờ của ba đó. Em sẽ đến đứng lên đầu để làm lễ cúng cho ba. Ba ơi, đây là ba lại muốn ba cúng xin kính lại cho ba. Ôi này, đây là dân tan chân tan đồng tiền. Sự sắp xếp đến đâu đi chăng nữa,
thì cũng không tránh được phần thiếu sót. Trong lúc tan gia bối rối, xin quý vị hãy nền tình thông cảm bỏ qua cho. Trước khi dứt lời, thay mặt cùng người gia đình, một lần nữa tôi xin chân thành cảm tạ toàn thể quý vị. Lời cảm tạ chân thành, cao và kính trọng nhất. Dàn nhạc lễ đưa đường dẫn lối cho buổi phát hoàng sáng hôm nay, đó là trưởng đoàn nhạc lễ Viên Minh Hải, tự Hải Mục trọng trách. Đội trưởng đội kèn Tây thành phố Bạc Liêu, Doanh Quốc Linh trọng trách. Lãnh đạo chương trình cho doanh nghiệp tư nhân trại hồn địa phương lãnh đạo, tất cả xin chia buồn cùng quý gia đình. Ba chỉ muốn cho con mình được có con ấm mau. Ngày hôm nay ông dân dân sông dân đã cướp mất đấng sinh thần.
cha khuyên con, các con ghi nhớ trong lòng, cùng là anh em chung một bầu sữa nuôi thân. Ngày dài bên nhau chung vui trong một mái nhà, mà ngày hôm nay đường đời đôi đứa đôi nơi. Tình cha thương con giá chi mưa nắng dài dòng, dù đời gian lao con là nguồn sống trong cha. Đường đời muôn phương con đi trên vạn nẻo đường, đừng vì lời xanh mà quên tình nghĩa anh em. Một cây làm trăng nên non, ba cây chụm lại nên hòn núi cao. Cuộc đời một thoáng qua mau, các con hãy sống đậm bọc lẫn nhau. Rồi khi mai đây vắng cha trên thế gian này, dù đời trong gai nhưng còn tình nghĩa không phai. Một lòng yêu thương anh em trên thuận dưới hòa, đời đẹp làm sao là khi mình biết thương nhau. Rồi có một ngày,
Một ngày tôi xuôi tay nhắm mắt theo chiếc xe tang, hai hàng ngựa trắng đi đầu. Rồi có một ngày hồn nhạc tôi tiêu điều, điều đàn và lời ca sầu héo giữa lời nghĩa trang bao điều hiu. Rồi có một ngày em không thương không nhớ, em sẽ quên đi tháng ngày mình sống mong chờ. Thời gian còn lại chỉ là một mùa bia hoang tàn, lạnh lùng sương phù trắng véo von côn trùng lắm thờ thần. Bạn thân ơi thôi rồi xa, người yêu ơi thôi rồi quên, còn có nhớ nhớ gọi tên những thuở đầy ân tình. Nằm dưới đây chốn mồ sâu, chỉ nghe âm vang niềm đau, lạnh buốt giá rét từng đêm, rét từng đêm. Rồi có một ngày rêu xanh trên bia đá, tìm ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa nhòa. Mồ vắng đường dài, chẳng còn ai qua lại, chẳng còn nhang còn khói, xót xa cũng buồn tháng ngày trôi. Bạn thân ơi thôi rồi xa, người yêu ơi thôi rồi quên, còn có nhớ nhớ gọi tên những thuở đầy ân tình. Nằm dưới đây chốn mồ sâu, chỉ nghe âm vang niềm đau, lạnh buốt giá rét từng đêm, dép từng đêm. Rồi có một ngày rêu xanh trên bia đá, tìm ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa nhòa. Mồ vắng đường dài, chẳng còn ai qua lại, chẳng còn nhang còn khói, xót xa cũng buồn tháng ngày.
trên đời này người giàu sang cũng như người nghèo khó. Trời đã ban cho ta cảm ơn trời dù sống thương đau. Mai khi chết rồi trở về cát bụi giàu có như nhau. Nào ai biết trước số phận ngày sau ông trời sẽ chào. Này nhà lớn lầu vàng son, này lời danh chức quyền cao sang, có nghĩa gì đâu, sao chắc bền lâu như nước trôi qua cầu. Này lời hứa, này thủy chung, này tình yêu chót lưỡi đầu môi, cũng thế mà thôi, sẽ mất ngày mai như áng mây cuối trời. Sống trên đời này tựa phù du, có đây rồi lại mất. Cuộc sống mong manh xin nhắc ai đừng đổi trắng thay đen. Nào người sang giàu đừng vì tham tiền bỏ nghĩa anh em. Người ơi nên nhớ cát bụi là ta mai này trong phai. Sống trên đời này người giàu sang cũng như người nghèo khó. Trời đã ban cho ta cảm ơn trời dù sống thương đau. Mãi khi chết rồi trở về cát bụi giàu khó như nhau. Nào ai biết trước số phận ngày sau ông trời sẽ chào. Này nhà lớn lầu vàng son, này lời danh chức quyền cao sang, có nghĩa gì đâu, sao chắc bền lâu như nước trôi qua cầu. Này lời hứa, này thủy chung, này tình yêu chót lưỡi đầu môi, cũng thế mà thôi, sẽ mất ngày mai như áng mây.